Hôm nay trời rất đẹp. Vợ rất đẹp. Vừa nông thôn. Got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion reasons. Xin chào anh chị em và các bạn. Tháng 11 là một tháng có nhiều sự kiện ý nghĩa với mình. Đặc biệt, có sinh nhật mình vào ngày 12. Đúng đợt này, ở London, các nhà hàng đóng cửa, nhưng mình không hề cảm thấy buồn. Vì hôm đó, thời tiết thật là đẹp. Mình nhận được rất nhiều lời chúc mừng từ gia đình và bạn bè. Mình thấy hạnh phúc vì mỗi năm trôi đi, mình luôn được sống trong tình yêu thương, được là chính mình và được làm những điều mình thích. Mình cũng hài lòng về những gì đã đạt được trong năm vừa qua. Sáng sớm hôm đó, chồng mình đã dành cho mình một bất ngờ. Mình thức dậy, còn chưa kịp đánh răng rửa mặt, bước vào phòng khách thì thấy quà, hoa và bánh ngọt cùng nến lung linh đã bày sẵn. Chồng mình bí mật mua từ mấy hôm trước và giấu trong tủ không cho mình biết. Và chồng mình còn hứa sẽ làm bánh scone theo phong cách Anh Quốc, cùng tiệc trà chiều tại nhà mừng sinh nhật mình vào cuối tuần. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. Bánh scone là một loại bánh rất nổi tiếng và không thể thiếu trong các bữa tiệc trà chiều theo phong cách Anh. Bánh được xuất xứ từ Scotland. Khi ăn sẽ kết hợp cùng kem đông sánh mịn, thơm ngậy và mứt dâu tây dẻo ngọt. Tất cả hòa quyện tạo nên hương vị quyến rũ cho món bánh scones nức danh. Chồng mình rất thích nấu ăn và nấu ăn giỏi hơn mình. Mình hay nói đùa là nếu anh không làm kỹ sư, chắc giờ này anh đã làm bếp trưởng ở một nhà hàng nổi tiếng nào đó rồi. Chồng mình có rất nhiều món tủ nấu cực ngon mà mình còn thích món anh nấu hơn là ở nhà hàng, như beef steak, mì Ý và đặc biệt là phở Việt Nam. Nếu mọi người quan tâm và ủng hộ, mình sẽ quay thêm các video chồng mình hướng dẫn cách nấu các món ăn ngon nhé.
Mình nhớ có đọc được ở đâu đó câu nói: nấu ăn là phải tập trung. Bạn cần học được cái tĩnh trong tâm hồn, như bạn đang đi trong một khu rừng vắng. Như thế, món ăn mới được nấu một cách tinh tế nhất. Mình không phải là người có niềm đam mê bếp núc, nhưng mình biết ăn ngon. Ăn ngon cũng được coi là một nghệ thuật, đúng không các bạn? Mình nói đùa vậy thôi. Mình thực lòng rất khâm phục những người biết nấu các món ngon. Họ biến nấu nướng thành nghệ thuật, thành một thú vui tao nhã, giúp họ thư giãn giữa những bộn bề cuộc sống. Người ta nói rằng người mà cho bạn đồ ăn thì cũng cho bạn trái tim của họ. Mình thấy rất đúng. Đó là thời gian, là công sức ai đó bỏ ra, đó là tình cảm, yêu thương của họ dồn vào để nấu món ngon cho mình, phải không nào? Và vì thế, món bánh scone lần này không chỉ là một món bánh thông thường mà còn có cả hương vị tình yêu. Mọi người nhỉ? Hôm nay, nhà mình chỉ chuẩn bị một bữa tiệc trà giản dị dành cho 2 người, làm những món mà 2 vợ chồng đều thích, chứ không phải là một tiệc trà đầy đủ như theo truyền thống. Vì thế mà không có bánh ngọt ở tầng trên cùng, chỉ có món chocolate ưa thích của 2 vợ chồng thôi. And when you need to escape from 1,000 fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Và bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng. Xin mời các anh chị em và các bạn cùng thưởng thức bánh scone, cùng sandwich, trà và chocolate với vợ chồng mình nhé. Oh, I learned a new word today. What was it? I was reading it.
thỉnh thoảng vợ khó sinh và thỉnh thoảng what? vợ tập bụng. What is that? Tập bụng. Tốt bụng. Tập bụng. Just thỉnh thoảng, luôn luôn. Vợ luôn luôn tốt bụng. Vợ không bao giờ khó tính. Cảm ơn anh chị em và các bạn đã dành thời gian cùng vợ chồng mình ngày hôm nay. Hy vọng mọi người đã có những giờ phút thư giãn và thoải mái. Hãy nhấn nút like, chia sẻ video, đăng ký kênh, ấn chuông báo để nhận thông tin về các video tiếp theo nhé. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại.